gần 2.000 cây số, một dải đất hình chữ S và một ước mơ lớn. Ước mơ được cùng những người anh em lái trên những chiếc xe ga bền bỉ, chinh phục trọn vẹn vẻ đẹp của quê hương. Nhưng vượt xuyên Việt chưa bao giờ chỉ có màu hồng của nắng. Đó là những thử thách cực đại, là những cơn mưa miền Trung vùi dập chúng tôi trên những chiếc hai bánh mui trần. Liệu ba chú cháu có vượt qua được những cơn mưa bão này để tiếp tục hành trình về phía Bắc? Chào mừng bạn đến với tập 1 Mưa Dốc Lết và Bão Hoài Nhơn, hành trình tôi luyện. Trước khi bước vào hành trình hơn 4.000 cây số, việc đầu tiên và quan trọng nhất của chúng tôi là phải tu bổ lại hai con chiến nã. Bình thường đi phố thì vài chục cây số thì đơn giản, nhưng để cõng đồ đạc vượt đèo dốc thì phải chuẩn bị thật chu đáo. Bây giờ là 4 giờ sáng rồi các bạn. Sài Gòn chắc vẫn còn đang ngái ngủ, thì hai chiếc xe ga này đã chất đầy đồ đạc để sẵn sàng lăn bánh thôi. Bây giờ là 5 giờ sáng rồi các bạn ơi. 5 giờ sáng ngày thứ Bảy. Bây giờ đã tới cầu vượt Dầu Giây rồi các bạn. Bây giờ hiện tại là 6 giờ 20 phút. Tiếp tục thôi. Phía trước chúng ta là đèo Mẹ Bồng Con đây các bạn. Với những người trẻ bây giờ, cái tên này nghe lạ lắm lắm. Người ta quen với những con đường cao tốc thênh thang, những dải nhựa phẳng lì, nên ít ai nhận ra mình đã vượt qua một ngọn đèo từng là huyền thoại thời của cánh tài xế Bắc Nam đó các bạn. Tên nghe sao mà hiền, mang tình mẫu tử đến thế, nhưng cũng đầy sự khắc nghiệt cho những cỗ máy cũ mỗi khi bằng mình leo dốc thời xưa. Sau khi nạp năng lượng cho xe thì cũng tới phần nạp năng lượng cho bản thân mình các bạn. Mời các bạn dùng buổi sáng chung với bé nhé. Nắng quá các bạn ơi, mà được cái bóng râm này đã lắm. Vui ra đây nghỉ vài phút. Trước chúng ta là bờ trắng với đồi cát rất đẹp. 1:45 rồi các bạn ơi, đang đứng ở bờ trắng đây. Tiếp tục hành trình thôi các bạn ơi. 12 giờ rồi, 9 giờ tối rồi. Các bạn ơi, Khi xe vừa lăn bánh tới khu vực Tháp Chàm của tỉnh Phan Rang thì trời miền đất bắt đầu nổi gió, mây đen đậm đặc. Trận mưa miền Trung thì cực kỳ lì lợm, bám theo dai dẫn, vuốt thẳng vào mặt kẻ lữ hành. Nhưng với mình, nắng thì là bạn, còn mưa cũng là người anh em. Chính vì nhờ trời mưa lạnh buốt nên giúp cho mấy bác cháu mình ăn uống càng thêm ngon miệng các bạn ơi. Mời các bạn tô bún cá Nha Trang nhé. Khi no nê và ấm áp rồi, chúng tôi lại khoác áo vào lên đường thôi các bạn.
Bây giờ đã hơn 6 giờ tối rồi các bạn. Chúng tôi cũng vừa mới qua khỏi ngã Ba Thành của Nha Trang thôi. Còn 40-50 km phía trước để tới biển Dốc Lết. Tôi đi kiếm biển nào hoang sơ để tắm biển các bạn ơi. Nó còn thấy biển các bạn. Thấy ai thấy biển không thấy ai rồi à? Agoda đây coi nó có rẻ không? Coi thử. Cầm biển đây chơi chút đi được mình. Ngắm thôi chứ không ở đây. Biển Dốc Lết. Đức Huy mệt chưa? Hả? Mệt không? Có mệt không? Có hả? Có sao cười? Cười còn vui mà. Bây giờ tay lên chào coi. Chào. Chào, chào. Rồi, vô. Lên lầu 2. Ba trăm rưỡi tối. Ok. Rộng ha. Rộng rãi thoải mái có riêng. Ok. Cũng tìm được chỗ nghỉ ngơi. Một ngày dài vật lộn với mưa gió, người ngợm và chiến mã bám đầy bùn đất, tinh thần thì vẫn rực cháy. Bây giờ mình kiếm cái tí gì đó để lót bụng thôi, để ngày mai có sức lại tiếp tục nói mặt với cung đường phía trước. Ở trong Dốc Lết ra nè, đi vòng vòng chơi nè. Cái gì cây kia? 5 người không? Không, có 2 người à. 2 người, 55 nữa. Thôi. Sáng nay khi thức dậy nhìn qua khung cửa sổ thì thấy mây đen vẫn đen kịt, mưa cũng còn rỉ rả, nên bước đầu tiên là phải chuẩn bị cho hành trình tiếp theo là trang bị bộ áo mưa ngay từ khách sạn. Dạo một vòng khu du lịch Dốc Lết nha các bạn. Xuyên Việt ngày thứ 2 các bạn ơi. Bây giờ là 7 giờ 10. Thôi đi dạo quanh cái khu du lịch Dốc Lết. Hôm nay phát triển như thế nào rồi? Đã 10 năm quay lại giờ không ra nữa các bạn ơi. Khách sạn, nhà hàng mọc lên lắm. Bún bò hết. Ăn đi Đức Huy. Thôi thôi bạn. Theo người dân ở đây nói là 2 ngày nay biển động các bạn ơi, sóng rất là lớn.
Sau khi loay hoay cùng bé chơi ở bãi biển thì bây giờ 9 giờ rồi các bạn. 9 giờ thì chúng tôi mới rời bãi biển và bắt đầu xuất phát tiến ra phía Bắc đây. Mời các bạn cùng mình hành trình nha. Tạm biệt dốc Tết. Sau khi vượt qua những dặm dài mưa gió, ba bác cháu mình lại chạm mặt đèo Cả, ngọn đèo sừng sững án ngữ ranh giới giữa tỉnh Phú Yên và tỉnh Khánh Hòa. Một bên là vách đá giật nướng, một bên là vịnh Vũng Rô xanh ngắt. Đèo Cả không chỉ là thử thách cho những tay lái xe ga như bọn mình, mà còn là một bữa tiệc của thị giác. Những khúc cua tay áo vắt vẻo trên sườn núi mở ra tầm nhìn phóng khoáng đến vô tận. Với kẻ phiêu bạt, đây chính là khoảnh khắc mà mọi mệt mỏi của bụi đường đều hóa thành hư không trước vẻ đẹp hùng vĩ của đất trời miền Trung. Vừa đổ hết những khúc cua tay áo của đèo Cả thì vịnh Vũng Rô xuất hiện như một viên ngọc bích ẩn mình giữa vùng vây của núi đá. Nơi đây nước xanh ngắt và lặng tờ, khác hẳn với sự hung dữ của sống ngoài khơi xa. Với kẻ phiêu bạt, Vũng Rô không chỉ là cảnh đẹp mà còn là nơi lưu giữ những linh hồn của những con tàu không số năm xưa. Dừng xe bên lề đường, nhìn xuống mặt biển phẳng lặng, lòng người bỗng dịu lại sau những dặm dài mưa gió. Một thoáng lặng yên để hết căng bị mặn mòi của biển, rồi ba bác cháu lại tiếp tục dấn thân vào hành trình vạn dặm phía trước. Hùng vĩ quá các bạn, ngọn núi xanh mướt chót vót. Tạm biệt Vũng Rô, tạm biệt những gành đá và vịnh biển hiền hòa của xứ Nẫu. Phú Yên tiễn ba bác cháu mình bằng một chút vương vấn trong gương chiếu hậu để anh em mình chính thức bước vào hành trình chinh phục đất võ Bình Định. Xin chào các bạn Bình Định nhé. Tạm biệt Phú Yên thì đất võ Bình Định đón mình bằng một dải lụa trắng vút tận chân trời các bạn ạ. Cầu đó là cầu Thị Nại. Anh em biết không, vào thời điểm khánh thành năm 2006, đây chính là cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam và nó đã kiêu hãnh giữ vững kỷ lục đó suốt 11 năm. Mãi đến năm 2017 mới có đối thủ soán ngôi. Cầm lái hai chiếc xe máy lướt đi trên 2,5 km giữa bốn bề sóng nước. Gió biển quất thẳng vào lớp áo phong trần. Cảm giác đó thật sự đã lắm nha bà con à. Nhìn cậu nhóc ngồi phía trước tay lái vẫn đang mải mê ngắm sóng, mặc kệ gió bụi vây quanh. Mình càng thêm vững tin vào hành trình này. Xuyên qua cây cầu huyền thoại này, đích đến tiếp theo của ba bác cháu chính là Cát Tiến, nơi có tượng Phật uy nghiêm cao nhất Đông Nam Á đang chờ đợi. Dưới chân tượng Phật ngồi cao nhất Đông Nam Á, nhìn 600 bậc đá cao vút, mình biết sức người có hạn giữa hành trình vạn dặm. Không đủ thời gian để leo, mình chọn dừng lại thắp nén tâm hương từ xa, gửi lời cầu bình an cho cả đoàn lên cửa Phật. Tranh thủ lúc dừng chân nghỉ ngơi này, chúng tôi tìm một cái quán cóc ven đường để cho chiến binh nhí nạp thêm năng lượng bằng những món ăn vặt. Vừa ăn uống xong thì trời đất bỗng đổi màu, đổ mưa tầm tã tơi bời. Cung đường ven biển vốn thơ mộng giờ đây trở thành một thử thách cực đại. Hai chiếc xe cứ lầm lũi xé màn nước,
lầy lội trong bùn đất và gió biển tạt mạnh. Không còn thấy cảnh biển xanh, chỉ có sương mù dày đặc và nước dập vào mặt phong trần. Kính trên nón bảo hiểm cũng nhòe đi, đôi tay thì lạnh giá tê cống, nhưng ý chí của ba bác cháu không hề lung lay. Nhìn nhóc con vẫn đưa tay hứng mưa rồi giỡn đùa với nước, thì mình biết hành trình này chỉ mới bắt đầu một cách mạnh mẽ các bạn ạ. Kính thưa quý vị và các bạn, bây giờ đã là hơn 12 giờ đêm tại Hoài Nhơn. Sau một ngày dài vật lộn với những cơn mưa rát mặt trên đường, khi hai chiến mã đã được nghỉ ngơi thì mình vẫn ngồi đây cố gắng ráp nối những thước phim này để kịp gửi đến tất cả mọi người. Thú thật là giữa cơn buồn ngủ và cái mỏi nhừ của đôi tay suốt 700 km, bản dựng này chắc chắn sẽ không có tránh khỏi những thiếu sót, những đoạn cắt chưa mượt hay lời kể chưa hay. Mong bà con và các bạn lượng thứ cho kẻ lữ hành còn nhiều vụng về này nhé. Tạm khép lại ngày thứ hai đầy giông bão. Ba chú cháu mình sẽ nghỉ ngơi để lấy lại sức. Tập tiếp theo chúng mình sẽ đưa mọi người đi chinh phục đệ nhất hùng quan là đỉnh Hải Vân, với những thước phim sẽ mãn nhãn hơn. Cảm ơn mọi người đã thấu hiểu và đồng hành. Còn bây giờ mình xin được phép chợp mắt. Hẹn gặp lại tất cả quý vị và các bạn ở tập 2 nhé.